Nơi này dường như sẽ là chỗ sâu nhất của cổ thành rồi. Cũng là điểm cuối của mảnh không gian bên trong này. Rất kỳ quái, nơi này cho ta cảm giác rất không thích hợp. Không gian bốn phía cực lớn, lại còn có một tòa thành trì cỡ lớn không rõ nguồn gốc. Bên trong lại không lưu lại dù chỉ một chút vật phẩm nào. Chỉ có vô cùng vô tận quái vật màu đen truy sát chúng ta. Bọn chúng dường như không dám qua đây. Chẳng lẽ nơi này có thứ còn khủng bố hơn bọn chúng sao? Theo sát ta. Đuổi theo suốt 3 ngày, người mà chủ nhân muốn cuối cùng cũng đã bị chúng ta đưa vào mục đích rồi. Nhiệm vụ hoàn thành, các huynh đệ. Chạy thôi, không ngờ. Nơi này vậy mà còn có động thiên khác. Chỗ này hẳn chính là nơi cơ duyên tọa lạc rồi. Dầu đúng là khá sâu. Ta là kẻ canh giữ thí luyện truyền thừa. Cung nghênh hai vị đến đây. Giống hệt như ta suy đoán, điểm cuối của tòa cổ thành này của nhiên ẩn giấu thứ gì đó. Thần tử đại nhân thông minh. Ngươi gọi ta là gì? Thần tử đại nhân đó, trưởng lão thần tiêu đều đã nói với ta rồi. Ngài chính là của Quy Nguyên Thánh Địa, vị thần tử đầu tiên từ khi thành lập đến nay. Đương nhiên có tư cách nhận được phần truyền thừa này. Ta mới thả các ngươi vào. Thần hiệu trưởng lão là ai vậy? Hắn có quan hệ với Quy Nguyên Thánh Địa sao? Những thưởng thức cơ bản này lúc ngươi nhập môn, trên sổ tay chỉ dẫn được phát đều viết rõ ràng minh minh. Ngươi đều không xem sao? Xem qua mấy lần, mở đầu hình như nói Quy Nguyên Thánh Địa là do kiếm tộc cổ tiên sáng lập. Còn có một vị nữa ta quên rồi, chắc là không quan trọng. Do 3 vị cốc tổ sáng lập khai mở. Đứa nhỏ trường ca này vẫn là quá buông thả rồi. Đợi nó trở về, nhất định phải dạy dỗ nó cho tốt. Ta thao. Ta sợ, nữ ma đầu này sắp nổi điên rồi. Trường ca, lần này cốc tổ cứu không được ngươi nữa rồi. Chỉ cầu nhiều phúc vậy. Vậy ý của ngươi là, nơi này là chuyên môn được xây cho thiên kiêu hậu tục của Quế Viên Thánh Địa. Không sai, người đời chỉ biết. Năm đó Tiên Ngọc gặp phải biến cố cực lớn, khiến Tiên Tông đối mặt với diệt vong. 3 vị trưởng lão dẫn theo một đám đệ tử, may mắn sống sót. Sau đó lấy đi phần lớn nội tình còn sót lại của Tiên Tông, sáng lập Thánh Địa. Nhưng thật ra bọn họ vẫn để lại một phần nhỏ nội tình, biến nó thành truyền thừa nơi này, chờ đợi vị tuấn kiệt như ngài đến. Thế còn ta thì sao? Ta cũng đâu phải thành viên của các người Thánh Địa. Ô, thì ra ngươi không phải thành viên Thánh Địa à? Nói sớm đi chứ. Kẻ không phải thành viên Thánh Địa, giết không tha. Đùa thôi, thật ra nàng ấy là thánh nữ ta vừa mới chiêu mộ. Chọc ngươi thôi, cùng lắm ta chỉ đổi ngươi đi. Có điều nếu đã thừa nhận rồi, vậy thì cung hỉ ngươi gia nhập Thánh Địa. Đây chính là tranh đấu đỉnh cấp sao? Được rồi, thời gian tán gẫu kết thúc. Mời hai vị tiến vào không gian trong trận pháp, mở ra truyền thừa. Chúc hai vị may mắn. Đi thôi, xem rốt cuộc là cơ duyên bậc nào. Mê mơn, đi thôi, có điều cơ duyên ngươi phải nhường ta nhiều thêm một chút. Ai bảo ngươi hại ta vào đây? Tổ hợp đậu bí như vậy còn xin phối hợp. Thí luyện song nhân chính thức bắt đầu. Nội dung thí luyện này cũng vô cùng đơn giản. Hai người các ngươi chỉ cần có thể ở tiền kỳ vượt qua 2 đại cảnh giới, đánh giết cường giả thánh chủ cảnh viên mãn là xem như qua cửa. Vượt 2 đại cảnh giới chiến thắng chủ cảnh viên mãn. Điều này hợp lý sao? Ngay cả tiểu thuyết Sảng Bân cũng không dám viết như vậy. Sau thánh nhân cảnh, chênh lệch giữa mỗi cảnh giới đều sẽ bị dần dần kéo lớn. Chênh lệch giữa thánh nhân và thánh chủ là không thể tưởng tượng nổi. Thần tử cứ yên tâm. Trưởng lão thần tiêu đã bố trí trận thí luyện này. Đương nhiên là có lòng tin với ngài. Ta ở đây chúc các ngươi thành công.
Thánh chủ cảnh viên mãn, tồn tại vô hạn tiếp cận địa cảnh. Loại chiến lực này em rằng còn mạnh hơn thánh chủ của thánh địa không ít. Nhưng nếu đã là thứ lão tổ từng bố trí thì nhất định có đạo lý của ngài. Tiên thiên thánh thể đạo bội, toàn lực hoán phát. Ta phát hiện người đúng là có bệnh không nhẹ, mới chỉ vừa giao thủ, đã điên cuồng liều mạng với đối thủ. Không còn gì để nói. Vậy hiện tại chúng ta xem như đã thông quan rồi sao? Ta thấy không thể nào, bởi vì thắng quá dễ dàng. Con rồi đó tuy tỏa ra khí tức viên mãn cảnh giới thánh chủ, nhưng chiến lược thực tế lại còn xa mới đạt đến trình độ đó. Lẽ nào là lão tổ đã nương tay với ta sao? Không nên vậy chứ, hay là nói ngươi không phải Lâm Tiểu, từ khi nào đã bị đánh tráo? Không đúng, cũng có một khả năng, từ lúc bước vào mảnh không gian thất tình này, hắn đã không phải là bản thân mình. Thì ra chế độ thất tình chân chính đến bây giờ mới bắt đầu. Hậu bối, hiện giờ thương thế của người vẫn chưa lành, đã không còn tư cách khiêu chiến ta nữa. Mời quay về đi. Có thương tích trên người thì sao chứ, đừng có coi thường người khác. Hôm nay nếu không đánh lão lưu sĩ như ngươi ra ngoài, ta tuyệt đối sẽ không rời đi. Ngông cuồng. Vậy bản thánh chủ sẽ cho ngươi cơ hội này. Ngươi nên cho cơ hội ấy phải là ta mới đúng. Hỏa thiên bá quyền. Long thần cuồng nộ. Thiên hà giới, thiên hà chi động. Sao lại thế này? Tên này, thực lực của chúng ta so với lúc mới vào đã mạnh hơn nhiều như vậy. Minh Minh vừa rồi đánh bại bản tọa, lật ngược tình thế một lần, cũng phải dốc hết toàn lực, mà bây giờ lại chỉ cần vài hơi thở ngắn ngủi. Hắn chỉ là một thánh nhân, mà nghe như ngay cả thực lực cảnh giới thánh chủ cũng bị hắn áp chế. Cứ như thể ở trước mặt hắn, thánh nhân và thánh chủ thật sự chỉ như chênh nhau một chữ, không có khác biệt. Ngươi có phát hiện không? Chiến lực của Tô Trường Ca đã theo thời gian trôi qua mà càng lúc càng mạnh rồi. Chiêu thiên hòa giới vừa rồi có thể sánh với thánh chủ tầm thường, ra một kích toàn lực viên mãn, nhưng cảnh giới của hắn lại vẫn duy trì ở thánh nhân. Trạng thái hiện tại của hắn dường như đã phớt lờ những cấp bậc cảnh giới của trời đất, phớt lờ pháp tắc, mệnh vận hư vô. Mỗi lần bị kích phát ra, hẳn chỉ là tầng ký thứ nhất. Nếu là mệnh vận hoàn chỉnh, hư vô cửu trọng ký, thì bất kỳ đạo nào, bất kỳ pháp nào, bất kỳ nhân quả nào, bất kỳ mệnh vận nào, ở trước mặt cỗ lực lượng này đều chỉ có thể hóa thành hư vô. Cho dù thứ hắn đối mặt là cường giả địa cảnh thì cũng đủ để trực tiếp trấn sát. Có thể người cùng theo Tô Trường Ca tiến vào, ta còn tưởng mạnh đến mức nào chứ. Kết quả cũng chỉ có chút trình độ này thôi sao? Tên kia nhà ngươi đúng là mù mắt rồi, lại để ngươi đi theo bên cạnh hắn. Ngươi câm miệng cho ta, nóng mắt rồi à? Nhưng đó cũng là sự thật. Ngươi quá đội tầm thường, đặt trong đám thiên kiêu, cũng định sẵn sẽ bị hào quang của người khác che lấp. Loại người như ngươi, chết rồi cũng không ai để ý. Cầm miệng. Không. Có điều nói đi cũng phải nói lại. Trong khoảng thời gian này, vị tiểu cô nương này, người vẫn luôn đi theo bên cạnh Tô Trường Ca. Vị tiểu cô nương này, ta lại khá là hứng thú. Nhưng trong 3000 đạo ngọc, tin tức liên quan đến nàng lại cực kỳ ít ỏi. Không biết vì sao, như người thất tình kia đã nói, nàng ấy quá đội tầm thường, thậm chí chẳng có điểm gì nổi bật. Nhưng đến cấp bậc lão quái vật như chúng ta lại có thể liếc mắt nhìn thấu cô khí tức mãnh liệt ẩn giấu trong cơ thể nàng ta. Một khi sử dụng
tuyệt đối sẽ có nâng cao cực lớn đối với con đường tu luyện của hắn. Nhưng vì sao hắn không dùng, dù là khi đối mặt với sự chế giễu của đối thủ? Hệ thống của hắn. Đại ca, ngài nói gì vậy? Thời buổi này, thiên kiêu đỉnh cấp có kèm một hệ thống cũng chẳng phải chuyện gì hiếm. Thế nữa, thứ này tuy tốt, nhưng càng đi về sau, trợ giúp đối với bản thân sẽ càng nhỏ, vẫn phải dựa vào chính mình. Không, ý của ta là hệ thống của hắn và hệ thống của Tô Trường Ca là đồng nguyên mà sinh, xuất phát từ tay một người. Người đó cố ý để hai người chấp âm giả đi đến với nhau, nhưng mục đích không rõ. Ngươi cuối cùng vẫn không thể khiến ta bất ngờ. Đánh lâu như vậy, ngươi thậm chí ngay cả phòng ngự của ta cũng không phá nổi. Ngươi đúng là quá phế vật. Phế vật đến cực điểm. Lẽ nào ta thật sự là một tên phế vật sao? Trong tiền đề không vận dụng cố lực lượng kia, ta thật sự kém cỏi đến thế sao? Ngươi quá yếu, yếu đến mức vượt ngoài tưởng tượng của ta. Ta thật không biết lúc trước ta bị rút gần nào mà lại xem trọng ngươi như vậy. Đúng, xin lỗi, sư tôn, ta không cần tiếp tục cầu xin ta nữa. Nếu đã không có thiên phú anh, ngươi liền chẳng có chút giá trị nào. Rời đi đi, đến thế giới rộng lớn hơn ở bên ngoài kia. Còn nơi này, vĩnh viễn đừng quay lại. Sư tôn, vậy sau này chúng ta còn gặp lại không? Thôi vậy, thấy ngươi đáng thương như vậy, ta cho ngươi một cơ hội lựa chọn. Đây là một tia căn cơ cuối cùng ta để lại cho ngươi. Hiện tại ngươi có thể lập tức hấp thu, có thể trực tiếp giúp ngươi trở thành cường giả một phương, nhưng sẽ khó mà tiến thêm một bước nữa. Lựa chọn còn lại chính là chứng minh bản thân. Nếu ngươi có thể trong tiền đề không dựa vào cỗ lực lượng này, tu luyện đến khi có thể chém giết cường giả cấp thánh chủ thời điểm gần, ta sẽ coi như hiện tại ta đã nhìn lầm. Đa tạ, sư tôn, ta sẽ cố gắng tu luyện. Gần thánh chủ, ta cũng có thể chiến thắng. Vĩnh biệt nhé, phế vật. Chết trong trận thí luyện này đi, sẽ không ai để ý đến ngươi đâu. Sắp kết thúc rồi sao? Cũng tốt, chết rồi thì chẳng cần nghĩ gì nữa. Ta tên là Lâm Kiêu, ta nên nghỉ ngơi rồi. Lời này ta không thích nghe đâu. Trên thế gian này, ai dám giết ngươi? Đừng nói giết ai. Lâm Kiêu, yên tâm đi, có ta ở đây, không thành vấn đề. Ta đi thay ngươi xử lý tên kẻ thất liên này. Không, ta đi cùng ngươi. Trận truyền thừa này ta muốn chứng minh ta có thể. Không cần thiết đâu nhỉ. Truyền thừa cuối cùng của Đại Miếu, ta chia cho ngươi một nửa. Chém giết giới sinh chủ, thời khắc này ta đã đợi quá nhiều năm rồi. Ta muốn trong hôm nay hiểu rõ hết thảy chuyện này. Ngươi chén nổi sao? Ngươi bớt xen vào. Quả không hổ là thần tử đại nhân, vậy mà nhanh như thế đã phá bỏ thí luyện. Nhưng ngươi không nên đến giúp hắn. Một tên phế vật như vậy sống ở bên cạnh cũng chỉ tăng thêm gánh nặng vô ích. Người của ta, ngươi, một kẻ lạp Tây chẳng hiểu gì cả, còn chưa đủ tư cách để đánh giá. Vậy thì đến thử xem, hắn rốt cuộc có xứng hay không? Ứng phó được không? Tô Trường Ca, cho dù cuối cùng ngươi để hắn cầm đao giết chết ta, hoàn thành thí luyện, thì điều này cũng đi ngược lại sơ tâm của khảo hạch thí luyện. Ta có thể mong ngươi thông quan thất bại, ngươi cùng truyền thừa vô duyên. Bây giờ là ngươi từ bỏ hắn, ta liền có thể để ngươi đi độc hưởng truyền thừa. Hoặc là hắn có thực lực chân chính có thể đánh bại ta. Tô Trường Ca, ngươi đừng quản ta, đi tiếp nhận truyền thừa đi. Vốn dĩ đây là thứ thuộc về ngươi. Ta không đồng ý, là ta kéo ngươi vào. Nếu xảy ra chuyện ta sẽ lo lắng. Dù sao ngươi cũng không thể chết ở đây. Huống chi, chúng ta đã nói rồi mà, truyền thừa mỗi người một nửa đấy. Thiên phú của ngươi tầm thường, cho dù có hệ thống tương trợ,
cũng vẫn khó thành đại khí. Nhưng ta quan sát trong cơ thể có một cỗ nội tình khổng lồ. Sử dụng nó, ngươi có lẽ có thể kết thúc con đường tu hành gian nan này. Nhưng vì sao ngươi không cần? Đây là lựa chọn ta đã đưa ra, ta không muốn khiến hắn thất vọng. Vậy nếu có một ngày, ngươi cần dùng cỗ lực lượng này để giúp một người thì sao? Lựa chọn tiền thoái lưỡng nan, ngươi sẽ chọn thế nào? Vậy thì phải xem địa vị của hắn trong lòng ta có thể vượt qua sư tôn của ta hay không. Bên trên người đang nhìn gì vậy? Sẽ viết như thế nào đây? Không ngờ kỳ tích thật sự đã xảy ra. Sao nào, hối hận rồi sao? Hối hận ư, không đâu. Ngươi có thể trở nên mạnh như vậy, ta ngược lại còn rất vui. Bản thân trận thí luyện này chính là để kích phát càng nhiều tiềm lực của các ngươi. Giống như vừa rồi ta vẫn luôn kích thích ngươi, chính là hy vọng ngươi có thể đột nhiên thức tỉnh. Loại huyết mạch thể chất ẩn giấu gì đó, trên tiểu thuyết giảng văn chẳng phải đều viết như vậy sao? Nếu mục đích của ngươi đã đạt được rồi, vậy thì kết thúc trận thí luyện này đi, không thành vấn đề. Có thể vì Thượng Đế lại lần nữa khai quật ra một vị thiên tài tân sinh đại, ta vinh hạnh vô cùng.恭喜hai vị hoàn thành thí luyện. Chuyện hôm nay đa tạ rồi. Chuyện nhỏ, đều là người một nhà cả. Nói lời cảm tạ làm gì chứ? Sao ta cảm thấy ngươi đang chiếm tiện nghi của ta vậy? Ta chính là đang chiếm tiện nghi của ngươi đấy. Ngươi muốn làm gì thì làm đi. Nguyên tổ quốc nhiều năm không gặp, tính cách vẫn cứ xung động như xưa. Nhưng bằng thực lực hiện tại của ngươi, còn có tư cách trở thành đối thủ của bổn tọa sao? Thực lực của ta so với khi giao thủ năm đó lại càng mạnh hơn rồi. Trong thời đại vỡ nát hiện nay này, mọi người đều đã dừng bước không tiến. Hắn làm thế nào được vậy? Vậy mà lại có thể khiến ta bị thương. Xem ra tên này cũng không đơn giản như ta tưởng tượng. Đã có thể khiến bổn tổ bị thương. Ta đã rất lâu rồi chưa từng trải nghiệm cảm giác như vậy. Chỉ có thể toàn lực đối đãi. Tiên thuật tự sáng tạo, vạn lưu quy nhân tuyệt. Không thèm diễn nữa rồi đúng không? Tiên thuật tự sáng tạo, sinh 5 năm, ngưng vương đôi, vạn quỹ chiều, bất sinh nhất. Đều đến cục diện này rồi, ngươi còn không mau tranh thủ chạy đi. Ngươi không chạy thì ta chạy trước đây. Bản thân ngươi có thể chạy, vậy tại sao còn muốn mang theo ta cùng đi? Ta đây chẳng phải là không biết đường sao?
Thiên Tuyết hiện giờ thế nào rồi? Rất không ổn. Hiện tại ta phải đưa nàng về tổ địa của cấm khu thời không để chữa thương, nếu không nàng rất nhanh sẽ vẫn lạc. Nhưng nơi này cách cấm khu với tổ tộc xa tới mấy trăm đạo dư, chỉ dựa vào tốc độ của ta thì căn bản không kịp trở về. Vậy thì phiền phức rồi. Sau khi tu 6 của ta bị phong ấn, rất nhiều năng lực lĩnh ngộ được ở hậu kỳ đều mất hiệu lực, ngay cả truyền tống không gian vượt qua nửa thế kỷ cũng không thi triển ra được nữa. Này, các ngươi đừng quên bản tiểu thư chứ. Ta đường đường là bất hủ hồn linh, ở phương diện cảm ngộ không gian này vẫn mạnh hơn các ngươi. Vì sao ngươi lại muốn giúp bọn ta? Trước đó bọn ta làm gì có nhiều vì sao như vậy? Chuyện các ngươi trực tiếp liên thủ bắt ta sẽ không so đó nữa. Ai bảo bản tiểu thư rộng lượng chứ? Đi, bà cô, thời gian cấp bách. Đừng để lát nữa tiểu nam hữu của người chết dọc đường đấy. Cảm ơn nhé. Giản Hư, người mang theo Đoạt Hồn Tinh rời đi. Mục tiêu hàng đầu của giáo hội là Đoạt Hồn Tinh. Người mang hắn đến Quy Nguyên Thánh Địa. Có 3 vị bộc tộc tác chiến, bọn chúng không dám cứng rắn xông vào đâu. Ta hiểu rồi. La Hồn Tinh, hiện tại ngươi mở ra một thông đạo đi tới Quy Nguyên Thánh Địa. Ta không muốn. Đến bên đó, các người chắc chắn cũng sẽ nghĩ cách nhốt ta ở nơi đó. Ta khó lắm mới trốn ra được, còn chưa kịp ngắm nhìn thế giới bên ngoài cho tử tế nữa. Nhưng tình huống hiện tại người cũng biết rồi đấy. Ta cũng không có tâm trạng dẫn ngươi tới nơi khác. Thực sự không được thì ta dẫn ngươi tới Quy Nguyên Thánh Địa, dạo quanh khu vực gần đó một chút vậy. Được rồi, ta nghe ngươi. La Hồn Tinh vừa đi, xem ra kế hoạch của giáo hội các ngươi cũng đổ bể rồi. Vậy sao? Ngươi thật sự cho rằng chúng ta sẽ trơ mắt nhìn bọn chúng chạy mất sao? Đa Hồn Tinh chiến lược cực mạnh. Nếu hắn một lòng muốn đi, thì ngoài đệ nhất tế ti ra, trong giáo hội không ai cản nổi. Nhưng hiện tại hắn đã bị Quy Nguyên viện tộc kiềm chế. Nhưng theo lý mà nói thì hẳn là đã không còn ai mới đúng. Tầng thứ của các ngươi quá thấp. Sẽ không thật sự cho rằng sự tồn tại của tín đồ chính là nội tình để giáo hội ta sừng sững nơi chư thiên đấy chứ. Nói mới nhớ, nhiều năm như vậy rồi, ngươi thật sự chưa từng ra ngoài đi lại sao? Chưa từng, kể từ khi vị kia sáng tạo ra ta thì vẫn luôn giam cầm ta trong giáo hội, do đại tế ti trông coi. Lần hành động đoạt xá này vẫn là lần đầu tiên ta ra ngoài. Kỳ quái, thân phân định tâm tự sáng tạo ra sự tồn tại như vậy, không đối đãi cho tốt, ngược lại còn chọn cách giam cầm đến cùng, trên người lại không có linh hồn ẩn ký. Vậy nếu đối phương phản bội, chẳng phải là đang tự dựng địch cho mình sao? Sao vậy? Vì sao ta đột nhiên có một cảm giác tim đập nhanh? Giống như cái chết của chính mình đang đan xen vậy. Đúng chứ? Không ổn rồi. Bất hủ hồn linh, đa hồi tinh, tạo vật ngu muội, vạn giới duy nhất. Ngươi muốn đi đâu vậy? Chẳng phải chúng ta vừa mới gặp mặt sao? Giản Hứa, muốn mang đa hồi tinh đi, là ngươi đã quá xem nhẹ tầm quan trọng của hắn rồi. Hay là sức mạnh của bản thân Tiểu Kiều? Tha cho hắn đi, ta đi với ngươi, được không? Đương nhiên là được rồi, nữ nhi bảo bối của vô. Bảo bối nữ nhi đừng hiểu lầm, bản thân đâu có giết nàng, chỉ là một chút giáo huấn nho nhỏ thôi. Nàng vẫn còn một hơi thở, nếu cuối cùng sống sót được, bản thân tự nhiên sẽ tha cho nàng. Nếu nàng chết rồi, thì là do nàng quá vô năng. Đã trầm lặng suốt ngàn vạn năm, thần vậy mà đã ra tay. Sự bình hòa bị một đòn phá vỡ, những kẻ đó cũng không còn xa lúc ra tay nữa. Đồ vật bọn chúng cũng không cần phải tiếp tục ẩn giấu nữa. Nếu lại giống như năm đó, chỉ một mực cầu sống mà thôi, cuối cùng trong chúng ta sẽ không một ai có thể sống sót.
Phải chết sao? Quả thật là không cam lòng. Ta còn chưa tách triều tịch và đoạt hồn tinh ra nữa. Còn chưa quay về đàng hoàng từ biệt bọn họ. Còn chưa cùng triều tịch sinh một đứa con nữa. Như vậy mà đã từ bỏ rồi sao? Đối thủ quá mạnh, ta không thắng được. Đối thủ mạnh cũng không sao. Hai tử, con phải luôn ghi nhớ. Sau lưng con từ đầu đến cuối đều có lão tổ ta đây. Hôm nay hắn dám giết con, ngày sau ắt sẽ phải chịu lửa giận từ nhất mạch chúng ta. Chúng ta phải để cho những kẻ coi quyền thế là thước đo đều biết rằng hậu nhân của Vô Vọng Hương Nguyện chi chủ không ai có thể ức hiếp. Hai tử, nhiều năm như vậy, con đã chịu khổ rồi. Ngoan, ngoan, hết đau rồi. Ồ, hai tử, đạo truyền thừa vốn đã lưu lại trong cơ thể con này, vốn định đợi con thành tựu thần địa xong sẽ tặng cho con làm lễ vật, không ngờ vào lúc này lại phát huy tác dụng lớn hơn rất nhiều. Ta còn sống. Sao? Cảm giác thế nào? Tiền bối là... Sao vậy? Lăn lộn bên ngoài lâu rồi, ngay cả lão tổ của mình cũng không nhận ra nữa sao? Lão tổ, hóa ra ta cũng là người có bối cảnh sao? Ta biết hiện tại người nhất định có rất nhiều nghi hoặc. Nhưng vì thời gian có hạn, chúng ta lát nữa lại nói. Còn có việc quan trọng hơn, đang chờ ngươi đi hoàn thành, đoạt hồn tâm. Nhưng lão tổ, vậy tất đang là cảnh giới dược dĩ đại tiệp, căn bản đánh không lại thì phải làm sao? Chuyện này còn không đơn giản sao? Hắn vậy mà dám giả vờ áp chế. Vậy thì chúng ta... Bật hắc. Lâu như vậy không có động tĩnh, xem ra đã chết hẳn rồi. Ngươi cũng đừng quá đau lòng, cái cũ không đi, tin đều không đến. Ngươi đuổi ta quỷ. Ngươi nói gì? Ta nói. Ngươi đuổi ta quỷ. Ta nói. Ta rất thất vọng. Nhiều năm như vậy đã trôi qua rồi, ta vốn cho rằng ngươi sẽ có thay đổi. Vẫn còn chưa hiểu sao? Từ đầu đến cuối đều chỉ có hai chúng ta. Chỉ có hai chúng ta. Chúng ta là gì? Chân tướng này sẽ không bị thời gian dài đằng đẵng che lấp. Nhất là sau khi nó được trao cho càng nhiều ý nghĩa hơn. Đi thôi. Về nhà thôi. Ta hy vọng ngươi có thể nghĩ thông. Xin lỗi, lần này là ta đã hại chết ngươi. Vậy mà thật sự để hắn sống sót rồi. Xem ra còn có cao nhân tương trợ. Cái này, không thể nào chứ. Ta vậy mà lại cảm nhận được một cỗ dao động tiên lực. Có một vị tiên đế đại năng xuất thế rồi. Phớt lờ trói buộc của thiên đế, khôi phục trạng thái toàn thịnh. Có chí tôn cường giả của tiên vực ra tay. Hơn nữa thực lực của hắn tuyệt đối không yếu hơn thời kỳ đỉnh phong nhất của ba người chúng ta. Là một vị vô thượng lão tổ của Vô Vọng Hương Nguyện trong 9 đại tiên vực năm xưa. Đã vượt thời không ra tay. Mục tiêu là Kiếm Hư Thánh Tiên Đế. Kiếm Hư Thánh Tiên Đế. Kiếm hư, thì ra là vậy. Hắn là người của Hương Nguyện. Nhưng một người của tiên vực sao lại lưu lạc đến giới này? Dù sao kiếp nạn năm đó bọn họ cũng đã tránh được rồi. Kiếm hư này cũng là một kẻ thú vị. Sự xuất hiện của hắn đã dẫn phát ra một loạt phản ứng dây chuyền. Sau này Chư Thiên sẽ không còn yên bình nữa. Thứ hạ đẳng chưa ngủ này lại dám dùng loại thủ đoạn này để phong tỏa năng lực của hậu duệ ta, để hắn chịu khổ. Việc này ta có thể nhịn sao? Nếu không phải hiện giờ tiên vực xảy ra biến cố. Không, đứa trẻ kiếm hư này cũng không cần phải tới đây chịu khổ. Đáng tiếc lão tổ ta đã vẫn lạc nhiều năm. Một đạo tàn hồn chỉ có một cơ hội ra tay. Nếu không nhất định sẽ giúp ngươi san bằng tất cả.
tu 6 của ta khôi phục rồi, hạn chế của thiên địa vô hiệu với ta, cực hạn tiên đế pháp tính. Đây chính là thực lực chân chính của ngươi sao? Muốn kiến thức một phen? Ngươi đùa đấy à? Nếu bản thể của bản thân ở đây, cho dù là cường giả cấp tiến tiên đế 9 sao, cũng không dám nằm cản trước mặt ta. Hơn nữa, ngươi dựa vào cái gì mà cho rằng một thứ rác rưởi đến cả 9 sao cũng không đạt tới, có thể uy hiếp được ta? Muốn biết kết quả sao? Không thử qua thì sao biết được? Tiên thuật tự sáng tạo, trung trương, quả thực vĩnh hằng, thương thiên bất diệt. Cực ác chi đạo, ác chi danh diệt, ngày diệt vong trung yên, diệt. Trận chiến ấy đánh đến trời tối đêm chia, dư ba trực tiếp hủy diệt mấy chục hòn đảo xung quanh, hơn ngàn binh sĩ đuổi theo nhân vật ấy. Tuy thanh thế to lớn, nhưng lại không một ai biết kết quả, bởi vì theo lời người đến sau kể lại, mấy phương đạo đức cường đại nhất đương thời, thánh điện, cấm khu, bố tu địa tộc, đều lần lượt đi tới dò xét, nhưng lại không thu hoạch được chút nào. Hai vị đại năng gây ra trận đại chiến này dường như đều biến mất giữa không trung, không ai biết tung tích của họ. Tu tiên không năm tháng, 300 năm trôi qua, việc này dần dần phai nhạt khỏi tầm mắt của đại chúng, bởi vì cùng lúc đó, một chuyện lớn khác bắt đầu thu hút sự chú ý của mọi người. Thiên Cơ Đảo trong thế giới sương mù sắp giáng thế. Thiên Cơ Đảo xảy ra chuyện, ẩn chứa cơ duyên không thể tưởng tượng nổi. Hy vọng đứa trẻ Trường Ca này có thể thành công. Mặc dù trận chiến 300 năm trước ấy đã tạo thành tổn hại tương đối nghiêm trọng với giáo hội, thánh địa và cấm khu, nhưng điều đó không cản trở việc chấp hành kế hoạch. Tiên Lâu ắt sẽ phá gió. Ba vị của Quy Nguyên Thánh Địa, Tinh Thần Thánh Địa, Hồng Trần Thánh Địa, Ngọc Tu Thánh Địa, lão tổ của Huyền Nguyệt Thánh Địa đều đã đến nơi. Quy Nguyên Thánh Địa thân là đứng đầu 5 đại thánh địa của chư thiên, đã đến lúc thể hiện ý của lão đại ca rồi. Qua lâu như vậy, bọn chúng cuối cùng cũng nhớ lại nỗi sợ hãi bị thần chi phối rồi. Biết tới ông đoàn rồi, đi thôi, đi gặp bọn họ. Nghe nói cổ tổ của cấm khu thời không sắp xuất quan rồi, vừa hay đã nhiều năm không gặp,